Kinh nguyệt không đều có mang thai được không? Sự thật cần biết. Kinh nguyệt không đều mà vẫn có thai được. Nghe có vẻ không thể phải không? Sự thật là có rất nhiều chị em Việt Nam đang lo lắng về chuyện này mỗi ngày. Có người chu kỳ 35 ngày. Có người 50 ngày. Thậm chí có người 3 tháng mới có kinh một lần. Và đây là điều quan trọng. Kinh không đều không có nghĩa là bạn không thể có con. Nhưng nó cũng không đơn giản như nhiều người nghĩ. Ở lại với mình nhé. Những gì mình sắp chia sẻ sẽ giúp bạn hiểu rõ cơ thể mình hơn. Và bạn sẽ biết chính xác phải làm gì để tăng cơ hội có thai, dù chu kỳ có lộn xộn đến đâu. Sự thật về kinh không đều và khả năng có thai. Để trả lời thẳng thắn, bạn vẫn có thể có thai khi kinh không đều, nhưng sẽ khó hơn so với người có chu kỳ đều đặn. Theo nghiên cứu của Hiệp hội Sản phụ khoa Việt Nam, khoảng 35 đến 40% phụ nữ Việt từng gặp tình trạng kinh không đều. Trong số đó, 60 đến 70% vẫn có thai thành công khi biết cách theo dõi cơ thể đúng cách. Vấn đề chính không phải là kinh không đều, mà là bạn có rụng trứng hay không. Bạn thấy đấy, để có thai cần 3 yếu tố: trứng chất lượng tốt được thả ra, sự rụng trứng, tinh trùng khỏe mạnh, môi trường tử cung thuận lợi. Kinh không đều chỉ là dấu hiệu cho thấy quá trình rụng trứng của bạn có thể không đều đặn, nhưng không đều không có nghĩa là không có. Đây là điểm nhiều chị em hiểu nhầm. Vậy tại sao kinh lại không đều? Hãy cùng tìm hiểu nguyên nhân thật sự. 5 nguyên nhân chính gây kinh không đều. 1. Hội chứng buồng trứng đa nang, tên tiếng Anh PCOS. Đây là thủ phạm số 1, chiếm 70% trường hợp kinh không đều ở phụ nữ độ tuổi sinh con. PCOS khiến cơ thể tạo ra quá nhiều hormone nam. Điều này làm gián đoạn quá trình rụng trứng. Dấu hiệu nhận biết: chu kỳ dài hơn 35 ngày, mụn nhiều, lông mọc bất thường, khó giảm cân. 2. Rối loạn tuyến giáp. Tuyến giáp giống như trạm chỉ huy trung tâm của hormone. Khi nó hoạt động quá nhiều hoặc quá ít, toàn bộ hệ thống hormone sinh sản bị ảnh hưởng. Nghiên cứu cho thấy 15 đến 20% phụ nữ không có con có vấn đề về tuyến giáp. 3. Căng thẳng và lối sống. Bạn biết không, cơ thể chúng ta thông minh lắm. Khi bạn căng thẳng quá, nó tự động nghĩ: chủ nhân đang lo lắng quá thế này thì tạm ngưng chuyện sinh con đã. Và thế là kinh nguyệt nghỉ luôn. Hormone căng thẳng, cortisol cao có thể tạm dừng quá trình rụng trứng. Đó là cách cơ thể tự bảo vệ. 4. Cân nặng quá thấp hoặc quá cao. Chỉ số khối cơ thể BMI dưới 18,5 hoặc trên 30 đều ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng rụng trứng. Mỡ cơ thể giúp tạo ra estrogen, hormone rất quan trọng cho chu kỳ kinh. 5. Tuổi tác và dự trữ buồng trứng. Sau 35 tuổi, số lượng và chất lượng trứng giảm đáng kể. Chu kỳ có thể ngắn hơn hoặc dài hơn bất thường. Điểm quan trọng, không phải nguyên nhân nào cũng khiến bạn không có con. PCOS tuy khó, nhưng 80% trường hợp vẫn có thai được nếu điều trị đúng cách. Và câu hỏi tiếp theo là: làm sao biết mình có đang rụng trứng hay không? Đây là phần then chốt các chị em nhé. Dù kinh có lộn xộn thế nào, nếu bạn vẫn rụng trứng thì vẫn có thể có thai. 4 dấu hiệu nhận biết rụng trứng. 1. Dịch nhầy cổ tử cung thay đổi. Vào ngày rụng trứng, dịch nhầy sẽ trong, nhớt, kéo dài như lòng trắng trứng gà. Đây là dấu hiệu chính xác nhất mà cơ thể tự báo với bạn. 2. Nhiệt độ cơ thể tăng nhẹ. Sau khi rụng trứng, nhiệt độ cơ thể tăng 0,3 đến 0,5 độ C. Đo nhiệt độ mỗi sáng trước khi ngủ dậy trong 2 đến 3 chu kỳ. Bạn sẽ thấy được quy luật. 3. Đau bụng một bên. Khoảng 20% phụ nữ cảm thấy đau nhói nhẹ một bên bụng dưới khi rụng trứng. Đây là hiện tượng bình thường.
4. Tăng ham muốn. Tự nhiên thôi. Đây là cách cơ thể thúc đẩy bạn quan hệ vào thời điểm dễ có thai nhất. Các công cụ hỗ trợ khác như que thử dụng trứng, chính xác 85 đến 90%, giá rẻ. Ứng dụng theo dõi chu kỳ, Flow, Clue, Ovia, nhưng chỉ mang tính tham khảo với chu kỳ không đều. Siêu âm theo dõi nang trứng, phương pháp chính xác nhất. Bác sĩ sẽ theo dõi sự phát triển của nang trứng. Lưu ý, với chu kỳ không đều, que thử dụng trứng là lựa chọn tốt nhất về giá và độ chính xác. Vậy làm thế nào để tăng cơ hội có thai khi kinh không đều? Video này nằm trong series Chuẩn bị mang thai từ A đến Z, link ở phần mô tả video. Nếu video này đang giúp ích cho bạn và bạn muốn hiểu rõ cơ thể mình hơn nữa, hãy nhấn like video và đăng ký kênh cùng bé chào đời nhé. Mình sẽ đồng hành cùng bạn trong cả hành trình này. Và nhớ bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video tiếp theo. Video tới sẽ nói về cách canh ngày dụng trứng chính xác. Một video đặc biệt hữu ích cho những ai chu kỳ không đều như chúng ta. Giờ quay lại với nội dung chính nhé. 6 cách tăng khả năng có thai khi kinh không đều. 1. Quan hệ thường xuyên, 2 đến 3 lần tuần. Vì không biết chính xác ngày dụng trứng, cách an toàn nhất là duy trì tần suất đều đặn. Tinh trùng sống được 3 đến 5 ngày trong cơ thể, còn trứng chỉ tồn tại 12 đến 24 giờ. Mẹo thông minh, quan hệ cách ngày, từ ngày 8 đến ngày 20 của chu kỳ, nếu chu kỳ bạn 28 đến 40 ngày. 2. Cải thiện lối sống. Chế độ ăn, ăn nhiều protein, rau xanh, omega 3, giảm đường và tinh bột trắng. Vận động 30 phút mỗi ngày, 5 ngày một tuần. Điều này cải thiện khả năng sử dụng insulin, quan trọng với hội chứng buồng trứng đa năng PCOS. Ngủ đủ giấc, 7 đến 8 tiếng một đêm để cân bằng hormone. Giảm căng thẳng, yoga, thiền, hít thở sâu. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra, việc giảm 5 đến 10% cân nặng có thể giúp phụ nữ PCOS khôi phục chu kỳ kinh tự nhiên, 60 đến 70% trường hợp. 3. Bổ sung vitamin đúng cách. Axit folic, bắt buộc trước và trong thai kỳ. Vitamin D, 80% phụ nữ Việt thiếu vitamin D. Inositol, thường gọi vitamin B8, đặc biệt hiệu quả với PCOS, cải thiện chất lượng trứng. Omega 3, giảm viêm, cân bằng hormone. 4. Điều trị y khoa khi cần thiết. Nếu sau 6 đến 12 tháng tự nhiên không có kết quả, hãy gặp bác sĩ. 5. Theo dõi và ghi chép chi tiết. Tạo nhật ký sinh sản, ghi lại ngày kinh đến, dấu hiệu dụng trứng, ngày quan hệ, cảm xúc, căng thẳng, cân nặng. Sau 3 chu kỳ, bạn sẽ bắt đầu thấy quy luật riêng của cơ thể mình. 6. Kiên nhẫn nhưng có kế hoạch. Dưới 35 tuổi, thử tự nhiên 12 tháng trước khi gặp bác sĩ chuyên khoa. Trên 35 tuổi, chỉ nên thử 6 tháng, sau đó tìm sự hỗ trợ y khoa. Trên 40 tuổi, gặp bác sĩ ngay từ đầu để có chiến lược tốt nhất. Sự thật, thời gian trung bình để có thai với chu kỳ không đều là 8 đến 12 tháng, so với 3 đến 6 tháng ở người có chu kỳ đều. Vậy nên đừng nản lòng quá sớm. 5 sai lầm nguy hiểm cần tránh. Sai lầm 1. Tin vào ngày an toàn. Với chu kỳ không đều, không tồn tại khái niệm ngày an toàn. Bạn có thể dụng trứng bất kỳ lúc nào. Nhiều chị em vô tình có thai vì nghĩ mình không thể có con do kinh không đều. Sai lầm 2. Tự ý uống thuốc điều kinh. Nhiều chị em uống thuốc kích kinh không rõ nguồn gốc. Điều này cực kỳ nguy hiểm. Nó chỉ khiến kinh đến, nhưng không giải quyết nguyên nhân gốc. Thậm chí còn làm nặng thêm vấn đề hormone. Sai lầm 3. Chờ đợi thụ động. Để tự nhiên. Duyên đến tự có thôi. Suy nghĩ này khiến nhiều cặp vợ chồng bỏ lỡ thời gian vàng. Nếu có vấn đề về sức khỏe sinh sản, càng trì hoãn càng khó điều trị. Sai lầm 4. Căng thẳng quá mức về chuyện có thai. Nghịch lý nhất là càng muốn có con, càng căng thẳng thì lại càng khó có con, và lại càng căng thẳng hơn, dẫn đến việc càng khó có con hơn nữa.
Vòng lặp này còn ma hơn cả phim kinh dị. Thực tế, 30% trường hợp không có con, không rõ nguyên nhân, có liên quan đến yếu tố tâm lý. Sai lầm 5. Bỏ qua khám sức khỏe định kỳ. Nhiều vấn đề như PCOS, rối loạn tuyến giáp, u xơ tử cung hoàn toàn có thể phát hiện và điều trị sớm. Chỉ cần bạn khám định kỳ 6 tháng một lần. Vậy là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu toàn bộ về câu hỏi kinh nguyệt không đều có mang thai được không? Video này nằm trong series chuẩn bị mang thai từ A đến Z, link ở phần mô tả video. 3 điều quan trọng nhất cần nhớ. 1 là kinh không đều không có nghĩa là không có con. Bạn vẫn hoàn toàn có thể có thai nếu vẫn rụng trứng đều đặn. 2 là học cách lắng nghe cơ thể mình, theo dõi dấu hiệu dịch nhầy, nhiệt độ và dùng que thử rụng trứng. 3 là đừng chờ đợi quá lâu. Nếu sau 6 đến 12 tháng chưa thấy kết quả, hãy gặp bác sĩ chuyên khoa để được hỗ trợ kịp thời. Bây giờ mình muốn hỏi các chị em, bạn đang gặp tình trạng kinh không đều do nguyên nhân nào? A. PCOS. B. Căng thẳng và lối sống. C. Chưa rõ nguyên nhân. Chia sẻ ở phần bình luận để chúng ta cùng trao đổi nhé. Và nếu bạn muốn biết thêm về chủ đề gì liên quan đến sức khỏe sinh sản, cứ để lại comment. Mình sẽ làm video giải đáp. Đừng quên like, đăng ký kênh cùng bé chào đời và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những thông tin hữu ích tiếp theo nhé. Nói về chuyện canh ngày rụng trứng, trong video tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn chi tiết cách canh ngày rụng trứng đúng cách cho người mới bắt đầu, đặc biệt dành cho những ai chu kỳ không đều như chúng ta. Tin mình đi, đây là video bạn không thể bỏ lỡ. Hẹn gặp lại các chị em trong video tiếp theo. Chúc mọi người sức khỏe và sớm có tin vui nhé.